Đây là mẫu nhà 3 gian hai mái truyền thống mà mình sẽ giới thiệu đến các bạn, nhằm mục đích là lưu giữ lại hình ảnh những cái mẫu nhà truyền thống ở miền Tây. Đó cũng chính là cái lý do mà mình sẽ thực hiện cái video này, nhằm lưu giữ lại cái hình ảnh của những cái mẫu nhà 3 gian truyền thống xưa. Thì thời gian tới đây là mình sẽ mô phỏng lại cái mẫu nhà 3 gian truyền thống này để làm kỷ niệm các bạn. Vì ngày xưa lúc mà mình còn nhỏ thì mình cũng thường hay bắt gặp rất là nhiều những cái mẫu nhà truyền thống này ở nguyên một cái làng hoặc là nguyên một cái thôn xóm, người ta xây theo cái mẫu nhà này không các bạn. Đó chính là một cái điểm đặc biệt. Nhưng hiện tại bây giờ khi có dịp về những cái vùng quê các bạn sẽ không còn thấy những cái mẫu nhà 3 gian truyền thống này nữa, vì nó đã được thay thế vào đó là những cái mẫu nhà hiện đại hơn, đẹp hơn, như là nhà mái Thái, nhà mái Nhật, nhà mái Mỹ, nhà mái bằng các bạn. Các bạn sẽ rất là hiếm hoi gặp lại những cái mẫu nhà này. Và sắp tới đây thì cái nhà này nó cũng sẽ được thay thế bằng một cái mẫu nhà khác, cũng chính trên cái vị trí cái mảnh đất này. Vì hiện tại cái mẫu nhà này người ta đang kêu bán các bạn. Những bạn nào ở miền Tây thì sẽ rất là quen thuộc với cái mẫu nhà 3 gian truyền thống này, phải không các bạn? Và kèm theo đó là ở cái thời điểm đó mà xây dựng được một cái ngôi nhà như thế này và ở trong như một cái ngôi nhà như thế này phải rất là đẳng cấp luôn các bạn. Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn, và một ngày mới thì mình xin chúc các bạn làm việc, học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Ở miền Tây mình ở những cái thập niên 60 và 70 có hai cái mẫu nhà rất là nổi tiếng và đi vào lịch sử kiến trúc. Đó chính là cái mẫu nhà truyền thống Nam Bộ 3 gian và mẫu nhà chữ đinh, và thêm một cái mẫu nhà nữa đó chính là cái mặt lồi mặt lõm. Đó chính là những cái mẫu nhà truyền thống ở miền Tây. Và hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn một cái mẫu nhà cổ 3 gian ở miền Tây với cái chiều rộng là 9 m, chiều dài là 16 m. Mẫu nhà này là rất là truyền thống luôn các bạn, và nó hiện tại nó rất là view phong phủ kính luôn các bạn. Cái mẫu nhà này được xây dựng cách đây nó cũng gần 100 năm các bạn. Cái điểm đặc biệt của nhà này là nhà 3 gian 2 mái nha các bạn. Các bạn đã nhìn thấy cái điểm đặc biệt đó chính là cái ngói đỏ phía trên các bạn. Người ta còn gọi đây chính là cái ngói hài các bạn. Nó view phong phủ kính luôn nguyên cả một cái nhà này. Có thể nói đây chính là một cái mẫu nhà 3 gian 2 mái truyền thống ở miền Tây Nam Bộ mà rất là hiếm hoi còn sót lại các bạn. Vì hiện tại gia chủ của nhà này người ta cũng không còn ở cái nhà này nữa, và chỉ còn lại làm lại là để kỷ niệm thôi các bạn. Và hiện tại giờ các bạn đang nhìn thấy đó chính là view phong phủ kính luôn các bạn. Và mình muốn lưu giữ lại những cái hình ảnh về những cái mẫu nhà truyền thống ở miền Tây Nam Bộ xưa. Chính vì vậy mà mình thực hiện cái video này. Có thể nói là một cái ngôi nhà rất là xưa, rất là miền Tây Nam Bộ luôn, phải không các bạn? 3 gian 2 mái. Kiến trúc thì nó có một sự kế thừa các bạn. Ngày nay kiến trúc ở hiện đại thì có nhà mái Thái, nhà mái Nhật, nhà mái bằng, nhưng mà cái mẫu nhà 3 gian 2 mái ở miền Tây nó vẫn còn một cái chỗ đứng thôi các bạn. Và mình muốn lưu giữ lại cái kỷ niệm về những cái mẫu nhà truyền thống như thế này. Do đó mình thực hiện cái video này gửi đến mọi người tham khảo. Và bây giờ xin mời mọi người cùng mình tiến vào trong và tham quan những nét độc đáo của cái mẫu nhà truyền thống này mà ngày xưa ông cha ta đã xây dựng các bạn. Ở những thập niên 60, 70 mà xây dựng được một cái mẫu nhà như thế này nó cũng phải rất là nhiều kinh phí các bạn. Phải là gia chủ các bạn thì mới xây dựng được một cái mẫu nhà như thế này. Và hiện tại bây giờ nó cũng còn rất là ít, hiếm hoi gặp những cái mẫu nhà như thế này các bạn, vì nó đã được thay thế bằng những cái mẫu nhà hiện đại hơn, đẹp hơn. Kiến trúc thì nó cần có sự kế thừa các bạn. Những bạn nào học bên cái lĩnh vực kiến trúc và thiết kế thì nó sẽ có một cái môn học về kiến trúc xưa truyền thống các bạn. Và có thể nói đây chính là một cái mẫu nhà rất là phù hợp để giúp cho những cái bạn nào học về bên kiến trúc tham quan tìm hiểu về những kết cấu giống như là kiến trúc xưa các bạn.
Và hiện tại thì mình đang bước vào bên trong cái phần sảnh phía trước nè các bạn. Cái phần sảnh phía trước thì nó rộng khoảng 2 mét thôi các bạn. Đây chính là cái phần mái ở phía bên trên. Seno thì được đúc Seno các bạn, được thiết kế rất là đơn giản với cái mẫu nhà truyền thống này. Có thể nói rất là ghiêu phong luôn các bạn. Và hiện tại bây giờ những cái dây leo đó nó bao phủ luôn các bạn. Vì cái ngôi nhà này nó cũng đã xưa rồi, người ta không còn có ở nữa, và hiện tại nó chỉ còn để lại để làm lưu niệm thôi các bạn. Và để lưu giữ lại những cái hình ảnh này thì mình cũng quyết định thực hiện cái video này để làm cái kỷ niệm về những cái mẫu nhà truyền thống mà ngày xưa ông cha ta đã xây. Cái gạch nền là ngày xưa thì được lót bằng cái gạch bông các bạn. Cái gạch bông 20-20 này người ta gọi là cái gạch bông nha các bạn. Nó cũng rất là đẹp và rất là bền. Thời điểm và cách đây khoảng mấy chục năm thì cái vật liệu nó cũng chưa phát triển lắm. Ở cái thời điểm này cái gạch bông là nó đã là chất lượng và đã là tốt lắm rồi các bạn. Đây chính là cái phần mái ngói nè các bạn. Mái ngói đất sét nung, được kèo, gồ, gui mè là đều bằng gỗ hết nha các bạn. Có thể nói là rất là chắc chắn, có thể nói là đến thời điểm bây giờ nó vẫn còn tồn tại luôn, thì chứng minh thực rằng là cái thời điểm đó cái vật liệu rất là kiên cố, rất là chắc chắn luôn các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến vào bên trong nha các bạn. Cái vị trí mình đang đứng đây là cái bên trong của mẫu nhà ba gian này đó nha các bạn. Với những mẫu nhà ba gian này thì được thiết kế với chiều rộng là khoảng 9 mét trở lên nha các bạn. Có thể nói chính là nó rất là ghiêu phong luôn các bạn. Cách đây cũng mấy chục năm, gần 100 năm rồi. Các bạn đang quan sát đó chính là cái phần mái ngói đỏ của nhà ba gian này các bạn. Ngày xưa thì ông cha ta lợp ngói đó và kèo, gui, mè bằng gỗ hết các bạn. Đây chính là người ta gọi đó chính là ngói hài các bạn. Còn đây là cái gian nhà ở phía sau nha các bạn. 90% cái nhà này nó được thiết kế đó chính là gỗ hết các bạn. Những cái vách tường này người ta sẽ tiến hành người ta xây sau khi mà những cái vách gỗ này nó xuống cấp rồi các bạn. Nhưng mà theo như mình biết ngày xưa khi mà thiết kế những cái mẫu nhà ba gian này đều bằng gỗ hết nha các bạn. Các bạn đang quan sát đó chính là cái hệ kèo, gui mè của nhà ba gian truyền thống này nè các bạn. Có thể nói là cái vật liệu ngày xưa rất là bền đúng không, phải không các bạn? Hiện tại bây giờ thì nó xuống cấp, nó cũng đã là hết vai trò của nó, cũng là mấy chục năm rồi các bạn. Cái vị trí mình đang đứng đây là cái mặt sau đó các bạn. Kiến trúc thì nó có sự kế thừa phải không các bạn? Ngày nay cho dù có những cái kiến trúc mà nó mới mẻ hiện đại thì nó vẫn phải kế thừa cái kiến trúc cổ điển ngày xưa các bạn. Đó chính là một cái nguyên tắc. Có thể nói là ngày xưa khi mà ông cha mình xây dựng những cái mẫu nhà như thế này nó rất là kỳ công các bạn. Rất là nhiều công phu, cũng giống như là rất là nhiều những cái vật liệu. Vì nó đã lá quá là xưa cũ luôn các bạn. Do đó là các bạn nhìn thấy đó là rêu phong và những cái dây leo này nó phủ kín luôn ở những cái dàn cửa sổ này, rất là đẹp các bạn. Hy vọng thông qua cái video mà mình đã chia sẻ nhà ba gian hai mái ở miền Tây gửi đến bà con cô chú bác và anh chị lưu giữ lại hình ảnh một cái mẫu nhà truyền thống ở miền Tây mà mình đã từng ở, cũng giống như là mình đã từng gặp ở những cái vùng quê nông thôn cách đây đã gần 100 năm các bạn. Và video của mình đến đây là xin kết thúc, và bây giờ xin nói là chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau.